Thần tiên phù hộ. Thưa ngài, tuy con đã có một đứa con trai, nhưng thằng bé tính tình ngỗ ngược, không chịu nghe lời, thực sự khiến vợ chồng con lao lực khổ tâm. Chỉ cầu xin ngài ban cho con thêm một cô con gái ngoan ngoãn, hiếu thảo, để bầu bạn sớm hôm, để thần tiên nhận diện chính xác. Số căn cước công dân của con là... Đứng lại. Sư phụ, người đứng lại đó. Ta không đứng đấy, ta cứ không đưa cho con đấy. Con giỏi thì nhào vô. Hụt rồi. Leo leo. Sư phụ, người bị cao huyết áp không được ăn đùi gà rán. Mau đưa cho con. Mấy năm nay cái gì con cũng cấm ta ăn. Con nhìn cái mặt của sư phụ xem, gầy đến mức hóp cả lại rồi đây này. Hôm nay cái đùi gà này, cho dù tổ sư ra có hiện linh thì ta cũng phải gặm bằng được. Càn khôn kiếm pháp, cấp cấp như ngọc lệnh. Cháy. Cháy đen thui rồi. Tống Vãn Vãn, đền đùi gà cho ta. Đây đúng là niềm ao ước bấy lâu cô con gái trong mơ của mình. Tống Vãn Vãn đáng yêu quá. Thực sự là quá đáng yêu rồi. Đẻ thường sao nhanh bằng tiện tay hốt luôn. Chốt đơn bé này. Đạo trưởng, tôi muốn đứa bé này. Ý tôi không phải như vậy. Ý tôi là tôi muốn nhận nuôi đứa trẻ này. Muốn nhận nuôi Giảng Giảng. Không được đâu. Đồ Nhi, sư phụ vừa bấm quẻ cho con. Bấm tay tính toán. Vị thí chủ này, tuy số mệnh không có con gái ruột, nhưng lại có duyên phận với con gái. Còn nữa, tiểu công tử nhà thí chủ đây và cung mệnh của con nhìn qua thì tương khắc, nhưng thực chất lại tương thành. Nhưng con có mẹ rồi mà. Mẹ con mất sớm. Trước lúc lâm chung đã gửi gắm con cho ta. Nay có cơ duyên lớn thế này, con phải biết trân trọng. Con yên tâm. Dì nhất định sẽ coi con như con gái ruột của mình. Vẫn không được. Con đi rồi thì ai nuôi thầy? Dì có thể đút cho tổ sư ra trong đạo quán một bức tượng vàng, mỗi tháng cúng dường thêm 10 vạn tiền dầu đèn. Dì hiểu lầm rồi. Sư phụ con tuổi cao sức yếu, lại còn bị tam cao. Con buộc phải ở lại chăm sóc người. Giảng Giảng, sau khi con đi rồi, sư phụ nhất định sẽ nghiêm khắc yêu cầu bản thân phải giữ gìn sức khỏe. Con nhìn xem, cái đạo quán rách nát của chúng ta bao nhiêu năm rồi chưa được tu sửa. Vị tín chủ này rất có duyên với con. Con mau đi đi. Dì thật lòng rất thích con. Vậy nên đi đi, đi đi, đi mau. Được rồi. Giảng Vãn sắp đi rồi. Sư phụ nỡ lòng nào đâu. Vãn Giảng à, mong rằng lần xuống núi này con có thể cầu được ước thấy, tìm lại được thứ đã thiếu vắng bấy lâu, chính là hơi ấm gia đình. Đây chính là nhà của dì Tiêu. Thầy Cố, Tiêu phu nhân, cô chủ nhà bà, tôi thật sự không dậy nổi nữa rồi. Bà hãy mời người khác cao tay hơn đi. Cửa ải đầu tiên còn không qua được, mà còn đòi dạy tiểu ra đây sao? Về luyện thêm 500 năm nữa đi. Đi thôi. Cẩn thận. Mẹ về rồi ạ. Sư phụ lại lừa mình rồi. Chỗ này làm gì có chút nào hợp với mệnh cách của mình chứ. Đây chẳng phải là gấu con sao? Mẹ, con nhỏ này ở đâu chui ra thế? Tạ Chi An, không được vô lễ như vậy. Chị ấy là Tống Giảng Giảng, con phải gọi là chị Giảng Giảng. Sau này chị ấy sẽ sống cùng với gia đình chúng ta. Con phải học tập chị ấy nhiều vào, biết chưa? Giảng Giảng, xin lỗi con nhé. Thằng con trai này của dì tính tình thực sự quá ngỗ ngược. Sau này con giúp dì Tiêu dạy dỗ nó cẩn thận nhé. Mẹ, để quản thúc con. Đúng là cách gì mẹ cũng dùng tới rồi. Lần này lại còn tìm đâu ra một con ăn mày hôi hám thế này. Tạ Chi An, hóa ra dì Tiêu nhận nuôi mình chỉ là để quản giáo con trai dì ấy. Giảng Giảng, sao vậy con? Dạ không có gì ạ.
Không sao đâu Tống Giảng Giảng, đã đến rồi thì cứ nghe lời dì Tiêu, dạy dỗ con trai dì ấy cho tốt. Tôi đói rồi. Này cô kia, đi mua chút gì cho tôi ăn đi, nhanh lên. Dì Tiêu, bây giờ con dạy dỗ cậu ta được chưa ạ? Được chứ, đương nhiên là được. Sau này con cứ coi nó như em ruột, muốn dạy dỗ thế nào tùy con. Chỉ bằng cô á mà dám dạy dỗ tiểu ra đây sao? Cô có biết tôi là ai không? Mà dám ở đây mạnh miệng hả? Các người muốn làm gì? Chuyện tưởng ra oai là hay lắm sao? Tôi thèm và quan tâm anh là ai. Hôm nay người tôi dạy dỗ chính là cái loại công tử bột coi trời bằng dung này. Con nhỏ ăn mày này, cô muốn làm gì tôi? Tôi cảnh cáo cô đấy nhé. Dám đụng vào tôi sẽ cho cô ăn không hết thì gói đem về. Định sướng mà không biết hưởng. Hôm nay phải dạy dỗ cậu một bài học nhớ đời. Cho chừa cái thói sai bảo dì Tiêu. Cậu không có chân à? Sư phụ tôi là Thiên Cơ đạo trưởng của đệ nhất đạo quán. Cậu bảo tôi là con nhỏ ăn mày hả? Dì Tiêu, con mệt rồi, bụng đói meo rồi ạ. Vậy chi ăn nhà dì phải làm sao đây? Dì Tiêu, muốn dạy dỗ mấy đứa trẻ danh thì dì phải cứng rắn lên. Dì mà sót nó thì nó không nhớ đời đâu. Con Giảng Giảng, con nói đúng. Dì ấy mà, trước giờ mềm lòng quá. Đói bụng rồi phải không? Đi ăn món ngon nào. Hả? Triền. Con nhỏ ăn mày kia, cứ đợi đấy. Nhà họ Tạ. Đang làm gì ở đây thế? Rảnh rỗi sinh nông nổi, đứng làm hôn thần giữ cửa à? Con trai ba bị phạt ba còn cười được nữa. Nay mặt trời mọc đằng Tây rồi sao? Con mà cũng chịu nghe lời mẹ Cơ đấy. Khá lắm, có tiến bộ. Đi thôi, vào ăn cơm. Không đi thì đứng đó làm gì? Về rồi à? Cái con nhỏ này sao tự nhiên trông xinh thế nhỉ? Không được, không được, mình với nó có thâm thù đại hận. Sao có thể bị vẻ ngoài của nó mê hoặc được? Đi thôi. Cháu chào chú ạ. Cô bé xinh xắn ngoan ngoãn thế này là con cái nhà ai đây? Bà xã à? Không phải em thấy con trai mình hết thuốc chữa rồi nên đi đâu bắt một cô con gái ngoan về đấy chứ. Đừng có nói linh tinh. Đây là vị tiểu đạo trưởng em gặp lúc lên đạo quán cầu con gái đấy. Em thấy con bé rất có duyên với nhà mình nên em đã nhận nuôi con bé. Không phải anh luôn muốn có một cô con gái sao? Tiện thể còn chị được cả quý tử nhà anh nữa. Không phải đâu bà xã. Cô bé này trông liều yếu đào tơ thế kia, khéo lại bị con khỉ nghịch ngợm nhà mình bắt nạt ngược lại ấy chứ. Chị Giảng, em không đứng phạt nữa có được không? Ăn cơm trước đi đã, em đói rồi. Giảng Giảng, hay là hôm nay phạt đến đây thôi, cơm sắp chín rồi. Được ạ. Thôi. Phu nhân nghe theo cô vãn giảng, bảo nhà bếp chuẩn bị toàn món chay. Cậu chủ nhỏ này chắc lại sắp làm loạn lên rồi. Cái thứ cám heo gì thế này? Thịt của tôi đâu? Tôi muốn ăn thịt. Bảo nhà bếp làm ngay cho tôi. Dạ, nhà bếp đâu? Chú chờ một chút. Em có biết bao nhiêu người đến rau còn không có mà ăn không? Em bảo đây là cám heo à? Liên quan gì đến tôi? Tiểu ra hôm nay, cho dù có chết đói ở đây, cũng tuyệt đối không ăn mấy thứ kinh tởm này. Sao động tác lại giống y hệt thế này? Cho dù có chết đói ở đây, tôi cũng tuyệt đối không ăn mấy thứ kinh tởm này. Ngon quá đi. Thằng bé không phải ghét ăn súp lơ nhất sao? Tống Vãn Vãn, chị đang làm cái trò gì vậy? Chị tưởng chị bước chân vào nhà tôi là thành chị gái tôi thật đấy à?
Tôi đã hứa với dì Tiêu là phải dạy dỗ cậu đàng hoàng, chỉ là tùy tiện hạ một cái chú lên người cậu thôi mà. Nhìn cậu sợ chưa kìa. Tống Vãn Vãn, chị mau dừng lại cho tôi. Phải rồi, Tạ Chi An, 6 giờ sáng mai xuống lầu cho đúng giờ. Tiểu ra dựa vào đâu mà phải nghe lời chị. Dạ vâng, chị Giảng đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Tiểu đệ, xin phép cáo lui trước ạ. Chị Giảng, chúc chị ngủ ngon. Tạm biệt, chúc chị có giấc mơ đẹp nhé. Ngủ ngon. Cái đồ ăn mày này, hết bắt tiểu gia phạt đứng, lại bắt tôi ăn rau cỏ. Bây giờ còn dám ra lệnh cho tôi làm việc nữa chứ. Tiểu ra mà không đuổi được cô ta đi thì tôi không mang họ Tạ nữa. Chị Giảng, mời lau mặt ạ. Coi như cậu có mắt nhìn đấy. Sao ngứa thế này? Ngứa quá đi mất. Giảng Giảng, dì mua cho con mấy bộ quần áo, con đi thay thử xem sao. Dì Tiêu, dì đã mua cho con nhiều đồ lắm rồi ạ. Không cần đâu ạ. Giảng Giảng, dì trước giờ luôn mong có một cô con gái để có thể mua cho con bé thật nhiều đồ xinh đẹp. Con hãy giúp dì hoàn thành giấc mơ này đi. Cảm ơn dì. Con đi thay đồ ngay đây. Ừ, đi thôi. Cái thằng khỉ con này còn biết chuẩn bị bữa sáng cho cả nhà nữa cơ đấy. Không ngờ đón Vãn Vãn về nhà lại có tác dụng lớn đến thế. Phải báo tin vui này cho ba con biết ngay mới được. Cho thêm tí thịt ruồi bọ này, thêm tí thuốc tiêu hóa cho đậm đà này. Chị Giảng, chuyện ngày hôm qua ấy mà em nghĩ kỹ rồi. Đều là lỗi của em cả. Là chị muốn tốt cho em nên mới làm như thế. Thế nên là em đặc biệt nấu cháo cho chị đấy. Chị mau tranh thủ ăn lúc nóng. Tôi còn phải làm bài tập buổi sáng. Hay là cậu tự ăn đi. Đừng mà chị Giảng, đây là tấm lòng thành của em đấy. Chị ăn đi mà. Chi An, con trai ba biết nấu cháo thật rồi này. Trông cũng ra gì đấy chứ. Cho ba nếm thử xem nào. Mời ba con nếm thử đi. Nhanh lên. Ba. Ba ơi. Mùi vị cũng được đấy chứ. Chi An à, con cuối cùng cũng trưởng thành rồi. Hai đứa ở nhà ngoan nhé. Ba với mẹ đến công ty trước đây. Bụng tôi. Mình thông minh thế này, sao lại có ông ba khờ thế, phá hỏng chuyện tốt của mình. Cũng may, mình vẫn còn chiêu sau. Chị Giảng, em thấy chị đổ nhiều mồ hôi quá, để em lấy khăn lau cho chị nhé. Chị Giảng, mặt chị ướt mãi mồ hôi kìa, lau đi chị. Lau nhanh đi, lau đi mà. Tôi thấy cậu nấu cơm cũng toát hết mồ hôi rồi. Hay là cậu lau mặt trước đi. Tống Vãn Vãn, bổn thiếu đưa thì chị cứ lau đi, đừng có lôi thôi nữa. Chẳng lẽ chị không tin em sao? Đương nhiên là tin rồi. Tin cái đầu cậu ấy. Chị đừng có niệm chú đấy nhé. Đi. Đi này. Mấy cái trò giặt giảnh này của cậu, bà cô đây từ lúc lên ba đã dùng lên người sư phụ rồi. Sao hả?
Chơi chưa đủ ngứa à? Để tôi tặng thêm cho cậu ít lông đào nhé. Tống Vãn Vãn, chị lại định làm cái gì? Vệ sĩ đâu? Vệ sĩ. Vệ sĩ, bắt lấy chị ta cho tôi. Tống Vãn Vãn, hôm nay tôi sẽ cho chị biết ai mới là vua của cái nhà này. Lên cho tôi. Xin lỗi cậu chủ. Các người, lũ phản đồ các người có biết ai là người trả lương cho các người không hả? Các người lại dám nhận giặc làm cha. Tôi muốn đuổi diệt hết đám các người. Không có văn hóa thì đừng dùng từ bừa bãi. Là vì Tiêu bảo họ nghe lời tôi. Hơn nữa dì ấy sớm đã dặn tôi rồi. Cậu mưu mô đa đoan lắm. Bảo tôi phải đề phòng cậu giở trò mèo. Chỉ là không ngờ trình độ của cậu cũng chỉ đến thế thôi. Tống Vãn Vãn, cô cứ đợi đấy cho tôi. Tôi nhất định sẽ đuổi cô về cái xó núi của cô. Tạ Chi An, trước khi tan học, đọc thuộc lòng bài thơ hôm nay tôi dạy đi. Đọc một lượt xem nào. Được thôi. Túy lý Thiêu Đăng Kháng Kiếm. Mộng hồi. Mộng hồi suy giác liên doanh. Bát bách lý phân huy hạ trích. Ngũ thập huyền phiên tái ngoại thanh. Xa trường thu điểm binh. Không tệ, tiến bộ rất lớn. Vậy hôm nay chúng ta học đến đây. Tàn học. Mệt quá đi mất. Thầy giáo vất vả rồi ạ. Ông xã, anh xem con trai mình kìa, có bao giờ chịu để ra sư dạy hết buổi đâu. Hơn nữa bây giờ đến cả câu thầy giáo vất vả rồi cũng biết nói. Vãn Vãn đúng là phúc tinh lớn của nhà ta mà. Đúng vậy. Đi thôi, đi thôi. Chi An. Chi An, con làm sao thế? Ba, mẹ, con không muốn học Tống Vãn Vãn nữa đâu. Đánh kiểu gì cũng không lại chị ta, cãi cũng cãi không lại cô ta. Con thật sự chịu hết nổi rồi. Được rồi, được rồi, không sao đâu. Sau này con sẽ học hành chăm chỉ mà. Cậu xin ba mẹ đuổi Tống Vãn Vãn đi có được không ạ? Tạ Chi An, cậu yên tâm. Đợi dạy dỗ cậu nên người, tôi sẽ chủ động rời đi. Bà xã, em xem, thằng nhóc thối này chắc chắn là bị chị cho tâm phục khẩu phục rồi. Nhà chúng ta đúng là vớ được Vãn Vãn, là vớ được báo vật rồi. Tạ Chi An, mẹ nói cho con biết, chị Vãn Vãn đến nhà chúng ta chính là người một nhà với chúng ta. Ba mẹ tuyệt đối sẽ không đuổi chị Vãn Vãn đi đâu. Sau này con phải ngoan ngoãn nghe lời chị Vãn Vãn đấy. Chi An, qua đây. Nể tình dạo này con học tập có tiến bộ, ba mẹ đã chuẩn bị quà cho con. À, quà ạ? Có quà kìa, tuyệt quá. Đây là cái con luôn ao ước bấy lâu nay. Cảm ơn ba, cảm ơn mẹ, con phải tiếp tục phát huy nhé. Vâng ạ. Tống Vãn Vãn, chị không có đúng không? Thằng nhóc thối này sao lại nói chuyện với chị Vãn Vãn như thế hả? Vãn Vãn à, đây là quà chú và dì gửi tặng con đấy. Con cũng có phần ạ. Đương nhiên rồi, đều là con cái trong nhà mà. Thứ mà Tạ Chi An có thì con cũng nhất định phải có. Đây là lần đầu tiên con được nhận quà đấy ạ. Thế này không công bằng. Sao nó lại được nhiều hơn con chứ? Ba mẹ thiên vị. Con vất vả rồi, cả ngày phải chịu đựng thằng nhóc thối đó, đấu trí đấu dụng với nó. Cầm lấy đi, nhận lấy đi con. Ba mẹ đi làm món ngon cho các con nhé. Ngoan nhé. Tống Vãn Vãn, cô đừng có mà đắc ý sớm quá. Tôi nói cho cô biết, bây giờ cô chẳng qua là đang ké hào quang bổn thiếu thôi. Sớm muộn gì cũng có ngày tôi sẽ tống cổ cô về lại trên núi. Tôi đi chơi đồ chơi trước đây. Lêu lêu lêu. Phải rồi, Tống Vãn Vãn, họ chỉ là muốn cảm ơn mình thôi. Dù sao thì Tạ Chi An cũng ngoan hơn nhiều rồi. Mình vẫn nên sớm quay về với sư phụ thì hơn.
Bổn thiếu nghĩ ra cách khiến cô sợ mất mật, phải tự giác cuốn xéo về núi. Rồi đây, giả làm bắt cóc, bắt con nhỏ ăn mày tống giảng giảng này, chói gô đem trả về núi. À không phải, cậu chủ à, cái việc thuê người giả làm bắt cóc để bắt cóc cô tống ấy, chuyện này mà để phu nhân biết được thì tôi... Cậu yên tâm đi, tôi chỉ dọa cô ta chút thôi. Tôi muốn cho cô ta biết nhà họ Tạ không phải cái trốn rễ ở đâu. Nhớ kỹ, người được thuê nhất định phải giống y hệt như trong phim ấy. Tạ Chi An, mau đi tìm người đi. Chị Giảng, em tới đây. Bắt cóc á? Cũng na ná tao thôi. Vì tiểu thiếu nhà đó ở trong nhà được cưng chiều lắm, được cưng như trứng ỏng, quyền lực lắm đấy. Nếu mà bắt cóc được nó... Bác Lý à, bác Lý, anh em mình cả đời này không cần lo nghĩ nữa rồi bác Lý ạ. Nhưng mà chúng ta đang cải trang thành thợ sửa chữa, liệu có ổn không? Cứ coi như là đi thám thính đi. Đi thôi bác Lý. Các vị, tôi thấy khí chất các vị bất phàm, khôi ngô tuấn tú, ai nấy đều là rồng phượng trong loài người. Tại hạ có việc muốn nhờ, mong các vị giúp đỡ một tay. Giúp cái chi cơ? Mấy anh em tôi chỉ là thợ sửa chữa thôi, chẳng biết làm cái gì đâu nhá. Này các vị, các người tuyệt đối không được coi thường bản thân. Tôi muốn các người đóng giả làm kẻ bắt cóc cho đạt một chút. Cái gì? Bọn này vốn dĩ là không thành vấn đề. Đã tìm đủ người chưa? Yên tâm đi cậu chủ nhỏ, người đã tìm đủ cả rồi. Chỉ cần ngài chọn thời gian đưa cô Tống ra khỏi nhà là được. Được. Vậy thì tối nay đi. Lát nữa tôi sẽ đưa Tống Giảng Giảng ra công viên. Các người bảo đám đó mai phục sẵn ven đường đi, rõ chưa? Vâng, tôi lập tức đi thông báo cho họ ngay. Cấm không được để ba mẹ tôi biết đấy. Sắp phải đi rồi. Sao tự nhiên lại thấy không nở thế này? Chị Giảng ơi. Sao chị lại mặc cái bộ đồ cái bang này nữa rồi? Không sao, cậu tìm tôi làm gì? Chị Giảng chị đi bắt đom đóm với em đi. Bắt đom đóm á? Đom đóm? Đi thôi. Tạ Chi An, cậu tự ra công viên bắt đom đóm không được à? Sao cứ phải lôi tôi theo làm gì? Chị Giảng, chị từ trên núi xuống đây suốt ngày cứ du vú trong nhà. Chị đi chơi với em một lúc đi mà. Em xin thề sau này chị bảo đi hướng đông em tuyệt đối không dám đi hướng tây. Đi thôi. Tạ Chi An, cậu ghét tôi đến mức nào mới phải thuê người bắt cóc chói tôi về núi chứ? Dù sao cũng không biết phải chào tạm biệt dì Tiêu thế nào. Thôi thì tôi đành tương kế tự kế mà rời đi vậy. Tạ Chi An đi nhanh lên chút được không? Chị nhìn lại đằng sau làm cái gì thế? Em nhìn đường thôi. Đi thôi. Tống Vãn Vãn, tôi thấy chị sắp bị trói gô cổ về núi đến nơi rồi. Tôi đây lười so đo với chị, cho chị oai phong nốt lần cuối đấy. Tạ Chi An, cậu đang giở cái trò gì vậy? Bắt nhầm rồi, bắt nhầm người rồi. Các người bắt tiểu thiếu nhà tôi làm cái gì? Hỏng rồi. Tiểu thiếu Soi rồi, vì tiểu thiếu nhà họ Tạ này đúng là khó bắt thật đấy. Ra đường là có cả chục vệ sĩ đi theo.
Hôm nay đúng là vớ được món hời lớn, tự nhiên dâng đến tận miệng anh em mình. Mau thả tôi ra, tháo cái này xuống cho tôi. Bọn mày là cả một đám khờ à? Đầu óc để đâu hết rồi? Tôi bảo các người bắt Tống Giảng Giảng cơ mà. Không phải tôi. Bắt chính là cậu đấy. Có vài đồng bạc lẻ mà muốn sai khiến anh em chúng tôi dâng liếm máu đầu dao, cuối cùng lại chọn động vào một con bé. Khó khăn lắm mới tóm được cậu chủ nhà họ Tạ. Hôm nay ông đây phải kiếm một mớ to. Toi rồi, hình như là bắt cóc thật. Các vị đại ca, có gì từ từ nói. Tôi nhất định sẽ hợp tác, biết điều đấy. Khôn hồn đấy. Nhìn vào đây, ông nói cho mà biết. Con trai cưng đang nằm trong tay ông. Nếu muốn nó lành lặn trở về thì chuyển ngay vào tài khoản nước ngoài 100 triệu tệ. Nếu không, ông sẽ hủy cái mặt nó, phế một tay, phế một chân của nó, nghe rõ chưa? Mẹ ơi cứu con với. Chị Vãn Vãn cứu em với. Đại ca, có kẻ đang đuổi theo xe. Cái quái gì thế này? Sao con nhỏ đó chạy nhanh dữ vậy? Chị Vãn Vãn, lái nhanh lên chút nữa, cắt đuôi nó đi. Chị Vãn Vãn. Chị ơi, không cắt đuôi được thì tông nó cho ông. Các anh ơi, em xin các anh đấy. Chị Vãn Vãn chỉ là đứa ăn mày, đừng chấp chị ấy, câm mồm lại cho ông. Tông nó. Tống Vãn Vãn, chị nợ bổn tôi một mạng đấy. Luật lệnh cửu chương, phong mạch cố cương. Định. Di hình hoán ảnh, cấp cấp như luật lệnh. Gì? Con nhỏ ăn mày này lợi hại quá. Tôi chuồn trước đây. Đuổi theo. Đuổi. Lũ cặn bã các ngươi, có tay có chân đàng hoàng, lại đi làm cái nghề thất đức tổn thọ này. Tà Chi An chỉ có ta mới được phép động vào thôi. Các ngươi đừng hòng động vào một ngón tay của nó. Nhóc con này, giả thần giả quỷ, dám phá hỏng chuyện tốt của ông. Hôm nay ông cho ngươi về trời. Tống Vãn Vãn chỉ là hơi nghiêm khắc với mình chút thôi, chứ bình thường đối xử với mình cũng tốt mà nhỉ. Mình không thể để Tống Giảng Giảng một mình đối phó với lũ khốn đó được. Như thế thì chẳng đáng mặt đàn ông chút nào. Xong rồi. Nghe nói nhà họ Tạ cũng thích con bé này lắm. Chỉ bằng chúng ta bắt chói cả nó luôn, rồi đòi nhà họ Tạ thêm một khoản lớn. Thông minh đấy. Trẻ con vẫn cứ là trẻ con. Có cái quái gì phải sợ. Hôm nay ông sẽ xử đẹp nhất. Muốn động vào chị tôi thì bước qua sát tôi đã. Tránh ra. Tất cả xông lên cho tôi. Dám
Dám bắt chói tôi à? Tôi cho các người ăn không hết thì gói đem về nhé. Cậu đi gọi người bắt bọn chúng lại đi. Đến một đứa nhóc cũng thua à? Này, chị Giảng, chị định đi đâu thế? Về tìm sư phụ tôi chứ đâu. Không, không được đâu. Chị mà đi thì em biết ăn nói sao với ba mẹ. Vốn dĩ họ tìm tôi về cũng là để quản giáo cậu mà. Bây giờ cậu ngoan ngoãn thế này rồi, tôi cũng nên đi thôi. Không phải thế đâu. Ba mẹ coi chị là con gái thật lòng đấy, là thật tâm yêu quý đứa con gái là chị. Em thừa nhận, lúc mới đầu em đúng là có hơi ghét chị. Nhưng về sau thì sao? Về sau em nhận ra em quen được chị quản giáo rồi. Chị chính là chị gái của em, mãi mãi là chị gái em. Chị Giảng, đau. Đã là chị của cậu thì cậu nói cho tôi nghe xem, cậu biết mình sai ở đâu chưa? Dạ, em biết rồi. Em không nên đuổi hết vệ sĩ bên cạnh đi. Không nên tìm người giả làm kẻ bắt cóc để bắt chói chị đưa về trên núi, hại cho cả hai chúng ta suýt chút nữa bị bọn bắt cóc thật bắt đi mất. Tạ Chi An, sư phụ tôi từng dạy con người, một khi đã nảy sinh tà niệm thì sớm muộn gì cũng sáng ngày phải gánh chịu quả báo. Phải khắc cốt ghi tâm, tuyệt đối không được có dã tâm hại người, bằng không nhân tính tiêu tan chẳng khác nào loài cầm thú. Chị Giảng, em biết lỗi rồi, tha cho em lần này đi mà. Sau này em hứa sẽ nghe lời chị dăm dắp. Tốt nhất là sau này liệu hồn mà ngoan ngoãn nghe lời tôi, bằng không thì... Chị Giảng, từ nay về sau em chính là nô bộc trung thành nhất của chị. Chị chỉ đâu em làm đó. Chị Giảng, Tạ Chi An. Chị Giảng, chị không sao chứ? Tôi chỉ hơi mệt chút thôi. Còn cậu đấy, đường đường là nam nhi mà căng thẳng quá lăn đùng ra ngất. Thế ba mẹ em đâu? Họ đi đâu rồi ạ? Ông bà nội gọi video call đến. Ba mẹ ra ngoài nghe máy rồi. Ba, mẹ, mấy tên bắt cóc đó đã bị tóm gọn rồi ạ. Ba mẹ cứ yên tâm. Trời đất ơi, anh chị làm cha làm mẹ kiểu gì vậy? Sao lại không biết bố trí thêm vài vệ sĩ bên cạnh cháu tôi hả? Minh Nguyệt à, dù sao cũng đang nghỉ hè, hay là dứt khoát đưa thằng bé về đây với ba mẹ để nó ở lại nhà tổ tĩnh dưỡng vài hôm. Ý con thế nào? Dạ, cũng được ạ. Đợi chị an tĩnh lại, con sẽ hỏi ý kiến thằng bé. Được. Cũng may là không có chuyện gì to tát. Để em vào xem con thế nào. Anh cũng đi. Đi thôi. Ông nói à, người đời bây giờ vì đồng tiền mà chuyện gì cũng dám làm. Vợ chồng mình nên tranh thủ, phân chia ra sản sớm đi thôi. Đừng để mấy kẻ không an phận kia nhòm ngó, sau này lại gây thêm rắc rối cho cháu đích tôn của mình. Vậy phải xem biểu hiện của thằng nhóc đó. Lần này về nhà tổ thế nào đã. Nếu nó vẫn giữ cái thói ngỗ ngược khó bảo đó thì ra sản nhà họ Tạ này thà để lại cho thằng Dân Lãng còn hơn. Thôi ăn cơm. Dân Lãng à, tin vui đây. Ông nội con, cuối cùng thì nhà họ Tạ cũng sắp thuộc về con rồi. Thật sao mẹ? Đương nhiên là thật. Có điều Tạ Chi An vẫn phải về nhà tổ một chuyến. Ông nội con ấy à, định cho nó thêm một cơ hội nữa. Lần này mẹ con mình phải làm cho ông bà nội thất vọng hoàn toàn về nó. Lại là nó. Yên tâm đi, Dân Lãng nhà mình là giỏi nhất. Nếu không phải mẹ bắt chị đi cùng thì em còn lâu mới thèm đến.
Em cứ nhìn thấy bà bác cả kia với cả ông anh Tạ Dân Lãng là thấy phiền. Họ toàn oan uổng cho em lại còn nhắm vào em nữa. Yên tâm, sẽ không để cậu chịu thiệt đâu. Lát nữa nhớ phải lễ phép đấy. Ông nội, bà nội, đây là chị con, Tống Vãn Vãn. Cháu chào bà Lâm. Cháu chào ông Tạ ạ. Đói bụng rồi đúng không? Đi, đi ăn cơm thôi. Đi nào, ăn cơm thôi. Chi An, lâu rồi không gặp. Chi An à, hai đứa mau ngồi đi. Cũng lâu lắm rồi, hai đứa không về thăm ông bà nội nhỉ? Nghe nói sau khi cháu bị ngất xỉu, bác cả cũng chẳng biết cháu nên ăn kiêng món gì, thế nên mới dặn nhà bếp nấu thanh đạm một chút. Cái thứ thức ăn cho lợn gì thế này? Tôi không thèm ăn cơm lợn. Tôi muốn ăn thịt. Mau làm món thịt cho tôi ngay. Một học kỳ trôi qua rồi, cũng là lúc để mọi người ôn lại cái nết hống hách của cậu rồi. Bảo nhà bếp làm thêm vài món nữa. Mấy món thịt thà mà bọn trẻ thích ăn ấy. Bà nội, không cần phiền phức thế đâu ạ. Rau dưa cũng là cơm, ăn được hết mà, đừng lãng phí ạ. Cháu ngoan của bà. Đúng là càng lớn càng hiểu chuyện. Ngày mai bà sẽ đích thân xuống bếp nấu cho các cháu những món các cháu thích ăn nhất. Dạ. Nào, mau ngồi xuống đi. Vãn Vãn đừng khách sáo nhé. Ăn nhiều vào nhé. Vâng, cháu cảm ơn bà. Bà ăn rau đi ạ. Mẹ, Tạ Chi An lần này về sao cứ như biến thành người khác thế nhỉ? Chắc là đang diễn đấy. Mẹ sẽ sớm khiến nó lộ bộ mặt thật thôi. Hôm nay ai là người dọn dẹp vệ sinh? Kẻ nào đã ăn cắp chiếc vòng ngọc mà ông Tạ Chính tặng tôi lúc sinh thời? Mau giao ra đây ngay. Bác có thể bỏ qua chuyện cũ. Thưa bà, tôi không biết gì cả. Thưa bà, sáng nay tôi nhìn thấy cậu chủ Tri An đã đi vào phòng. Ý cô là em Chi An đã lấy nó sao? Ai cho cô cái gan vu khống hả? Tôi chỉ đẩy cửa vào nhặt đồ thôi. Ai bảo là tôi đi vào trong chứ? Hơn nữa, bổn thiếu đây thiếu thốn gì mà phải đi ăn trộm đồ. Có chuyện gì thế hả? Ồn ào quá đấy. Chi An à, bác cả biết cháu sẽ không lấy trộm vòng tay của bác đâu. Nhưng dù sao đó cũng là món quà bác trai tặng bác khi còn sống, là món quà cuối cùng, nên nó rất quan trọng với bác. Hay là cháu cứ để mọi người kiểm tra một chút nhé. Chi An, có chuyện gì vậy? Cháu đã nói là cháu không lấy. Lấy? Tạ Chi An không phải là người tùy tiện lấy đồ của người khác. Dì Thẩm dựa vào đâu mà chỉ nghe vài câu nói đã đòi khám người em ấy? Như vậy là không công bằng với nó. Vậy cháu cũng có thể nói, thực ra là anh Dân Lãng lấy thì sao? Ở đây đến lượt nhóc lên tiếng sao? Hơn nữa, người làm đã nói, tận mắt thấy Chi An đi vào phòng tôi. Đã như vậy thì cháu nói chính anh Dân Lãng đã lấy trộm vòng ngọc của dì. Vậy thì lộn túi cả hai người ra kiểm tra đi. Chị Giảng, cứ yên tâm. Mẹ, con thấy em giảng giảng nói cũng có lý. Dù sao con cũng không lấy. Lộn túi ra kiểm tra cũng chẳng sao cả. Được thôi. Chi An, cháu thật sự Chi An, cháu thực sự đã trộm vòng tay của bác. Tại sao lại chối bay chối biến như thế? Nếu cháu thực sự thích nó, cứ nói với bác. Bác mua cho cháu một cái là được mà. Cháu không có. Cháu. Chị Giảng, đây là vòng bạc.
Đâu phải cái vòng ngọc của con. Sao có thể chứ? Dì Lâm à, đây là cái vòng dì Tiêu mua cho cháu gửi tạm tạ Chi An đấy. Anh Dân Lãng, túi quần của anh còn chưa kiểm tra đâu đấy. Sao tôi có thể... Không thể nào. Cái châm ngọc này sao lại ở trong túi của con? Thẩm Cầm, rốt cuộc là có chuyện gì? Chắc là mấy hôm trước, lúc con dọn dẹp quần áo cho Dân Lãng, đã vô tình làm rơi vào đồ của nó rồi. Chị Cầm, Chi An là cháu của chị mà. Nó có nghịch ngợm đến đâu cũng không thể nào làm mấy chuyện trộm cắp vặt vãnh đó được. Chị không nên nghi ngờ người nhà mình như vậy. Mau xin lỗi Chi An tử tế đi. Chuyện này cho qua nhé. Xin lỗi cháu nhé. Chi An là bác cả nóng vội quá, nghe lời người giúp việc suối bẫy nên mới vội vàng bắt cháu chứng minh bản thân. Chi An, mẹ anh đã xin lỗi em rồi. Em không thể vô lễ như vậy được. Vì Thẩm có lỗi thì vốn dĩ nên xin lỗi. Nhưng Tạ Chi An cũng đã bị tổn thương. Cậu ấy có quyền lựa chọn, không tha thứ. Thôi được rồi, đều là người một nhà cả, đừng tính toán chi ly quá. Thôi, mấy đứa muốn chơi gì thì đi chơi đi. Chi An, con dẫn chị Giảng Giảng ra siêu thị kia mua đồ gì ngon ngon đi nhé. Đi đi. Cậu... Tạ Chi An, để xem cậu diễn được bao lâu. Cậu cứ đợi đấy cho tôi. Biết thế đã không ăn cái túi khô bò của Giảng Giảng rồi. Khát quá đi mất. Tránh ra mau. Tạ Chi An, đừng tưởng giả vờ ngoan ngoãn trước mặt ông bà nội là có tác dụng. Cái loại như cậu, nói cho sang mồm một chút là đồ bỏ đi. Còn nói khó nghe một chút, chính là một đứa trẻ hư hỏng không có giáo dục. Sẽ chẳng có ai thích cậu đâu. Chị Vãn Vãn, không phải em muốn chọc vào cái người này đâu nhé. Là anh ta cứ tự tìm đến đấy. Liên quan gì đến anh? Tạ Chi An, cậu làm gì vậy? Có ai không? Chị Vãn Vãn. Chi An, sao thế này? Em cũng không biết làm sao nữa. Anh ta tự nhiên cứ cạch cạch rồi lăn xuống. Em còn chưa động vào anh ta. Em đừng vội. Dân Lãng, Dân Lãng, Dân Lãng, Dân Lãng. Mẹ, Dân Lãng, mau dậy đi. Bị làm sao thế này? Tạ Chi An, Dân Lãng là anh trai con. Sao con lại dám đẩy thằng bé hả? Tiểu Cầm, con cứ bình tĩnh đã nào. Bà nói xem, sao mấy đứa không để cho cái nhà này được yên ổn lấy một ngày thế hả? Thật là... Mẹ, ông nội, bà nội, đừng trách em ấy. Là do con muốn xin em ấy tha thứ nên cứ bám lấy em ấy xin lỗi. Em ấy nhất thời nóng giận quá mới đẩy con thôi. Không phải, ai mượn anh nói điêu thế hả? Tôi còn chưa nói câu nào cả. Tự anh xuất hiện đến mắng tôi, rồi tự anh lăn xuống đấy chứ. Tôi có làm cái quái gì đâu. Tạ Chi An nó biết chừng mực mà. Nó sẽ không hồ đồ mà làm ra loại chuyện này đâu. Nhóc con này thì biết cái gì. Thằng Tạ Chi An năm 3 tuổi đã dám lén bỏ vào ly trà của ông nội nó một đống nước tương. Năm 4 tuổi, vì muốn trả thù anh trai không cho chơi đồ chơi mà leo lên giường anh nó tè rầm. 5 năm tuổi, thấy hoa trong giường cấm không được hái, liền phá nát cả cái giường hoa. Nó ấy à, đích thị là một đứa nghịch tử, loại chẳng ra gì. Bây giờ cháu đổi tính rồi, không còn như thế nữa đâu. Cháu có cách chứng minh mà. Chỉ cần... Dân Lãng, Dân Lãng, còn đứng ngay ra đó làm gì? Mau đưa nó đến bệnh viện đi. Nhanh lên, đến bệnh viện ngay, nhanh chân lên. Đứng lại. Hai đứa kia mau ra từ đường ngay cho tôi. Quỳ ở đó mà sám hối đi. Chị xem, mấy chuyện bác gái cả nói mấy cái trò đó toàn là do Tạ Dân Lãng làm cả. Sao họ cứ nhắm vào em thế nhỉ? Hay là để chị hỏi giúp em nhé.
Bà dị làm dẫn, hương hỏa dẫn đường. Hiện Cái gì thế này? Đúng là thần nữ. Sao ngài lại ở đây? Thần nữ gì chứ? Con chỉ là một tiểu đạo sĩ thôi. Nhưng mà đây đều là các bậc tiền bối nhà họ Tạ đấy. Em sợ cái gì chứ? Kia là bác cả của em đúng không? Trông cũng giống thật. Bác cả Tạ. Tại sao bác cứ luôn bắt nạt Tạ Chi An thế? Cậu ấy là cháu ruột của bác mà. Bởi vì Tạ Dân Lãng nó vốn dĩ đâu phải con trai tôi. Cái gì? Tạ Dân Lãng không phải người nhà họ Tạ. Chị Vãn Vãn. Chị Vãn Vãn, chị nói xem chúng ta có phải là nên đem chuyện này nói cho ông nội bà nội biết không? Được thôi, nhưng mà hiện giờ chắc chắn ông bà vẫn đang ở bệnh viện. Chúng ta lại không qua đó được. Chuyện này phải làm sao đây? Đi thôi. Hả? Chị Vãn Vãn, chị lợi hại thật đấy. Mau nhận của đàn em một lạy này đi. Thế này đã là gì? Cấp cấp như ngọc lệnh. Bên này. Dân Lãng, sao hai mẹ con lại về đây rồi? Dù sao cũng không có vấn đề gì lớn. Nghỉ ngơi ở đâu cũng là nghỉ ngơi. Cháu vẫn thích về nhà ở hơn à? Bây giờ không về, chẳng lẽ để cho bọn họ và Tạ Chi An diễn cái màn ông cháu hiếu thuận sao? Dân Lãng à, cháu đừng để bụng chuyện Chi An nhé. Đợi nó từ từ đường trở về, bà sẽ bắt nó phải xin lỗi cháu đàng hoàng. Vâng ạ, cháu biết rồi thưa bà nội. Mẹ, vậy con đưa Vân Lãng về phòng nghỉ ngơi đây. Tại sao chứ? Dựa vào đâu mà? Đều nhìn thấy con bị nó đẩy xuống lầu rồi. Mà bà nội vẫn tin tưởng nó. Cái bà già đó, thiên vị Tạ Chi An cũng đâu phải ngày một ngày hai. Tạ Chi An bao nhiêu năm nay đã gây ra bao nhiêu chuyện, bà ta vẫn chưa hề thất vọng về nó. Mẹ, con không hiểu. Chỉ cần mẹ cứ giúp con thao túng mấy cái giải thưởng thì con sẽ mãi mãi là thiếu niên thiên tài đó. Người coi trọng thể diện như ông nội cuối cùng nhất định sẽ giao nhà họ Tạ cho con. Tạ Chi An chỉ là một tên công tử bột bị nuôi cho phế rồi, có gì đáng sợ đâu chứ. Sao con lại nghĩ như vậy? Chẳng lẽ con nói không đúng sao? Cho dù bà nội có thiên vị Tạ Chi An hơn nữa thì cũng làm được gì? Tại sao từ nhỏ đến lớn mẹ cứ bắt con phải tốn công nhắm vào cái tên đó, lãng phí thời gian? Mẹ, con cầu xin mẹ đấy, mẹ đừng làm cái chuyện khờ khạo này nữa, làm khổ con. Con lại dám nghĩ mẹ đang làm chuyện khờ khạo để làm khổ con à? Con có biết hay không, con vốn dĩ đâu phải là người của nhà họ Tạ bọn họ. Nếu không phải mẹ đưa con về đây thì con có được hưởng cuộc sống sung sướng thế này không? Hả? Mẹ thấy con đúng là càng ngày càng không nghe lời rồi đấy. Con, mẹ còn muốn ra tay với con sao? Mẹ rút lại lời vừa nói đi, con sẽ coi như chưa nghe thấy gì. Tạ Dân Lãng, mẹ là mẹ của con đấy. Con lại dám động thủ với mẹ à? Năm xưa lúc mẹ mang thai con, ba con vì cứu người nên gặp tai nạn qua đời rồi. Mẹ vừa hận lại vừa yêu ông ấy. Mẹ muốn cho con một cuộc sống tốt đẹp hơn nên mới đồng ý lời cầu hôn của Tạ Chính. Bây giờ con lại quay sang chê bai mẹ sao? Im miệng, đừng nói nữa. Mẹ, bà nội. Bà nội, cô nói nó không phải con ruột của thằng Chính sao? Không phải. Không phải đâu bà nội. Cháu chính là cháu trai của bà. Ba cháu là Tạ Chính mà. Đúng đấy mẹ. Dân Lãng chính là con của anh Chính. Chắc chắn mẹ nghe nhầm rồi. Hèn gì mỗi lần Chi An đều không muốn về nhà tổ. Nó bảo mẹ con cô không thích nó. Tôi vốn dĩ còn tưởng là do hai đứa trẻ không sống cùng nhau nên tính cách không hợp thôi. Không ngờ rằng mẹ, bà nội. Tôi nghĩ hai đứa là anh em, xích mích là chuyện thường tình.
làm gì có chuyện thù dai qua đêm. Nhưng mà Dân Lãng này, cháu tuổi còn nhỏ, mà tâm cơ đã thâm sâu như vậy, còn dám nhòm ngó đến chút gia sản của tôi và ông nội cháu. Hóa ra là gì? Có một người mẹ như cô đây. Mẹ nghe con giải thích. Không phải như vậy đâu. Cô còn gì để mà giải thích nữa. Tôi tự thấy thằng Chính và nhà họ Tạ chúng tôi đối xử với cô không tệ chút nào. Chúng tôi nuôi giúp cô. Đứa con của cô và gã đàn ông khác thì cũng thôi đi. Tại sao tâm địa của cô lại nhẫn tâm đến thế hả? Từ nhỏ đã dạy nó phải nhắm vào anh em của mình. Không có đâu. Không phải đâu bà nội. Bà ấy chưa bao giờ nói cho cháu biết về thân thế của cháu cả. Cháu vẫn luôn coi mọi người là người nhà mà. Cháu vẫn là cháu nội của bà mà. Tôi sẽ đem chuyện này nói cho ông nội biết. Tôi sẽ đem chuyện này nói cho ông nội biết. Bà nội, xem ông xử lý thế nào. Bà đừng nói cho ông biết. Dân Lãng, đây không phải chuyện nhỏ. Bà cần phải bàn bạc kỹ lưỡng với ông nội con. Tại sao lúc nào bà cũng như vậy? Từ nhỏ đến lớn, bà đều thiên vị Tạ Chi An. Rõ ràng cái gì cháu cũng hơn nó. Rõ ràng nó luôn làm mất mặt nhà họ Tạ. Rõ ràng cháu mới là người làm rạng danh cho cái nhà này. Dân Lãng, một bát nước không thể nào san phẳng tuyệt đối được. Bà đối với con và Chi An đã cố gắng hết sức để công bằng rồi. Lần nào con cũng chỉ nhìn thấy sự quan tâm bà dành cho Chi An vào kỳ nghỉ, mà lại không nhớ chúng ta sớm tối có nhau. Bà đã đối xử với con thế nào? Không phải đâu. Là bà, là mọi người khiến tôi ghê tởm. Cái thằng Tạ Chi An đó. Nhà họ Tạ, tôi mới là cháu đích tôn của nhà họ Tạ. Nhà họ Tạ là của tôi. Không ai có thể tranh giành với tôi hết. Con, mẹ, đừng trách Dân Lãng. Đều là lỗi của con. Dân Lãng thành ra thế này đều là gì? Cháu đòi hỏi quá nhiều rồi. Buông tôi ra. Mẹ, không trách con, trách bà. Đều tại các người. Mẹ, làm sao đây? Con không cố ý. Con chỉ là đầu óc có chút hỗn loạn. Con chỉ muốn bà đừng nói con nữa thôi. Con. Tạ Dân Lãng, bình tĩnh một chút. Mẹ sẽ giúp con làm theo lời mẹ nói. Sao Tạ Dân Lãng lại nhanh xuất hiện như vậy chứ? Cũng không biết ông bà nội đã về nhà chưa? Không ổn, bà nội gặp nguy hiểm. Bà nội bị sao vậy? Bám chặt lấy chị. Thiên địa càn khôn, cấp như luật lệnh, Thuấn Di. Bà nội, có ai ở nhà không? Mẹ, mấy người đã làm cái trò gì vậy? Ông nội, ông đừng đau lòng nữa ạ. Cháu tin là bà nội nhất định sẽ khỏe lại thôi. Tạ Chi An, sao cháu có thể nhẫn tâm như vậy hả? Chỉ vì muốn trốn khỏi từ đường mà dám ra với bà nội yêu thương cháu nhất. Cháu không có. Sao cháu có thể hại bà nội được chứ? Ngoài hai đứa ra đâu còn ai vào từ đường nữa. Còn muốn chối quanh à? Nếu tụi con muốn bỏ trốn, làm bà nội bị thương để chạy ra ngoài, thì tại sao tụi con lại chạy quay trở lại chứ? Mẹ, em trai tuy là có hơi ham chơi, nhưng bản tính nó không xấu, chắc không làm ra chuyện hại người rồi quay ra giả vờ vô tội đâu. Chúng ta cứ để chuyện này cho ông nội định đoạt đi ạ. Tại bà, tất cả là tại mấy người. Ông Tạ, bà nội là bị Tạ Dân Lãng chọc cho tức đến ngất xỉu đấy ạ. Không thể nào, con danh con này sao mà biết được. Đây là chuyện riêng của nhà tôi. Người ngoài như nhóc đừng xen vào. Nhân chứng vật chứng đều giành danh.
Sao em lại muốn vu khống cho anh chứ? Hai mẹ con này lại muốn giở trò gì đây? Chi An à, anh cả của cháu từ nhỏ đã mất ba, không được như cháu, có ba mẹ kề cận, lại được ông bà nội yêu thương. Nó đã đáng thương lắm rồi. Đã vậy từ bé còn hay phải chịu tội thay cho cháu. Nhưng chuyện lần này thật sự là quá nghiêm trọng. Cháu đừng có để người khác vu oan cho anh cả cháu nữa có được không? Bác gái xin cháu đấy. Mấy người nói gì thế? Rõ ràng là mấy người cứ luôn nhắm vào cháu. Anh ta chỉ là con riêng. Cháu việc gì phải nhắm vào anh ta chứ? Cháu Tạ Chi An, xem ra cháu đúng là hết thuốc chữa rồi. Tự nghe đi. Tại sao cháu phải xin lỗi Tạ Dân Lãng chứ? Cháu đẩy anh ta thì đã sao? Ai bảo anh ta cứ bám lấy tôi? Bác nể tình hai đứa là anh em xích mích cũng là chuyện thường. Anh em trong nhà không ai để bụng cả. Nhưng mà cháu... Chi An à, tuổi còn nhỏ như vậy mà tâm địa đã thâm sâu khó lường, lại còn toan tính với bác và chút gia sản của ông nội cháu. À phải rồi, chính là như vậy đấy. Ba mẹ tôi nói rồi, tất cả mọi thứ và tương lai của nhà họ Tạ, gia sản của các người đều là của tôi hết. Một đứa trẻ mồ côi cha dựa vào đâu mà tranh giành với cháu? Cháu muốn đưa Tống Vãn Vãn đi chơi, đừng hòng nhốt cháu lại. Cậu... Cháu nói những lời đó bao giờ? Chị Vãn đánh người bao giờ chứ? Đủ rồi đấy Tạ Chi An. Ông vốn tưởng rằng cháu chỉ là được ba mẹ cháu nuông chiều quá đà, tính tình hơi ngỗ nghịch một chút mà thôi. Nhưng ông vạn lần không ngờ tới ba mẹ cháu lại tiêm nhiễm cho cháu cái loại tam quan lệch lạc như thế này. Đã thế còn để con nha đầu này ở bên cạnh giúp cháu làm loạn. Nếu cả nhà các người đã thèm khát số tiền đó như vậy, được thôi, bắt đầu từ hôm nay tôi sẽ để cho cả nhà các người tắt hẳn cái ý định đó đi. Tài sản của nhà họ Tạ chúng tôi, cháu và ba mẹ cháu, còn cả cháu nữa, một xu cũng đừng hòng lấy được. Gia đình cháu chưa bao giờ màng đến tiền bạc cả. Chúng cháu căn bản không hề nghĩ đến số tài sản đó, vì đồ này là giả mạo. Ông nội Tạ, tốt nhất ông vẫn nên điều tra cho rõ ràng, rồi hãy đưa ra quyết định. Người giúp việc trong nhà tận mắt nhìn thấy bác gái đi vào từ đường, còn nghe thấy tiếng cãi vã nên đã quay lại làm bằng chứng. Các người còn muốn chối quanh sao? Nếu nhóc nói đây là giả mạo thì đưa bằng chứng ra đây đi. Mọi người ở đây đâu phải khờ, không phải tùy tiện nói bừa vài câu như vậy đâu. Cháu không cần chứng minh, cháu chỉ cần để bà nội tự mình nói ra sự thật. Chúng ta rõ ràng đã dùng bà dì đập mạnh một cái như thế, ngay cả bác sĩ cũng bảo là hôn mê sâu rồi. Bà già đó tuyệt đối không thể tỉnh lại được. Tôi thấy các người chỉ đang cố kéo dài thời gian, tìm cớ thoái thác mà thôi. Thưa ngài Tạ, đây là tài liệu ngài cần. Văn bản công chứng phân chia tài sản, chúng tôi đã làm đúng theo yêu cầu của ngài. Tài sản của ngài và bà Lâm 90% sẽ để lại cho cháu đích tôn, 10% còn lại sẽ quyên góp cho viện phúc lợi. Ngài xem qua, nếu thấy không có vấn đề gì thì có thể ký tên được rồi. Được rồi, lui xuống trước đi. Ba xem Chi An kìa, mặt mũi hậm hực không phục chút nào. Hay là ba suy nghĩ lại thêm chút nữa xem. Nó không phục thì làm được gì chứ? Ba chính là muốn nó từ bỏ mọi hy vọng. Khoan đã. Ai nói là bà nội sẽ không tỉnh lại? Đi. Phá trừ hôn ám, hồi quan phản chiếu, tỉnh. Nhóc con này, mau dừng tay lại. Cô tưởng giả thần giả quỷ là có thể qua mặt được ai hả? Thục Nhi, bà thấy trong người thế nào rồi? Ông nội Tạ, con chỉ tạm thời giúp bà nội tỉnh lại thôi. Muốn bà khỏi hẳn thì vẫn cần thêm thời gian ạ. Bà nội, ai làm bà ra nông nổi này? Cháu đi báo thù cho bà. Tạ, bà đang nói cái gì thế? Thục Nhi, Thục Nhi, Thục Nhi, mau gọi bác sĩ. Gọi bác sĩ mau. Bà nội.
Bà nội, bà đừng làm cháu sợ mà. Nhóc con này, rốt cuộc nhóc đã làm cái trò gì hả? Mẹ tôi đã ngất xỉu rồi mà cô còn dám dùng tà thuật hại bà ấy. Là có kẻ khác đã dùng tà thuật. Không muốn để bà nội nói ra sự thật. Nhóc đừng có hòng chối tội. Chúng tôi đều tận mắt thấy là nhóc làm. Đi ngay ra ngoài cho tôi. Là có kẻ khác đã dùng tà thuật. Không muốn để bà nội nói ra sự thật. Nhóc đừng hòng tìm người chịu tội thay. Chúng tôi đều tận mắt thấy là nhóc làm. Đi ngay ra ngoài cho tôi. Bảo nhóc ra ngoài cơ mà. Bà nội, mau đi đi. Về chuyện này, ông không muốn nói nhiều thêm nữa. Sau khi cháu theo ba mẹ về Hải Thành, thì từ nay đừng bao giờ bước chân đến nhà tổ nữa. Ông nội, chuyện này thật sự không phải do cháu làm đâu. Ông nội, cháu vẫn có thể tái hiện lại cảnh tượng lúc đó để chứng minh không phải do chúng cháu làm. Thời quan tố ảnh, giảng sự trùng hiện. Thời quan tố ảnh, giảng sự trùng hiện. Sao lại không thể quay ngược lại được nữa? Nhóc con, cô đi lừa gạt người ngoài thì cũng thôi đi. Đằng này ở nhà họ Tạ mà cứ 5 lần 7 lượt dở mấy cái trò lừa gạt này ra. Hôm nay ta sẽ tống cổ cháu đến. Chị Vãn Vãn không phải kẻ lừa gạt. Không được động vào chị ấy. Đủ rồi đấy Tạ Chi An. Ông đã cho cháu cơ hội hết lần này đến lần khác. Chỉ cần cháu chịu nhận lỗi thì ông sẽ không trách phạt. Nhưng cháu thì sao? Lại hùa theo con bé này, dắt mũi cả nhà hết lần này đến lần khác. Ông thực sự quá thất vọng về cháu rồi. Thôi được rồi, đợi ba cháu đến rồi nói chuyện. Xin lỗi em, chị không giúp được gì cho em. Ba mẹ có đến thì chắc chắn cũng chẳng tin em đâu. Họ sẽ tin em thôi. Con trai. Mẹ. Con trai. Mẹ. Cuối cùng dì cũng đến rồi. Dì Tiêu, chú Tạ. Vãn Vãn, mau nói cho dì biết đã xảy ra chuyện gì. Tạ Chi An. Vãn Vãn, mau nói cho dì biết rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Tạ Chi An. Ba không được mắng con. Con nói trước nhé. Bà nội thật sự không phải do con hại đâu. Thằng nhóc này, ba với mẹ đương nhiên biết bà nội không phải do con hại. Nam nhi đại trượng phu, ôm mẹ khóc lóc cái gì chứ. Phấn chấn lên cho ba. Ba, mấy cái video ba gửi con xem hết rồi. Con không tin con trai con lại làm ra loại chuyện này. Con đã mời đội ngũ y tế hàng đầu thế giới đến chữa trị cho mẹ rồi. Ngoài ra con sẽ nhanh chóng điều tra rõ chân tướng sự việc. Chú tưởng ba không điều tra chắc. Nhưng mà tất cả bằng chứng đều chỉ mũi dùi vào Chi An. Chị khuyên chú đừng có làm lớn chuyện thêm nữa. Không phiền chị dâu phải nhọc lòng. Chuyện này có làm lớn hay không thì cả cái giới này chẳng phải đều đồng âm lên rồi sao? Bảo con trai tôi ham chơi làm bị thương bà nội. Ba, còn xin ba cho chúng con thêm 3 ngày nữa để tra rõ chân tướng. Chị dâu con nói không sai đâu. Ba cũng tra rồi. Bằng chứng dành ra đó. Gửi cho các con xem cả rồi đấy. Ba tin nó không cố ý. Nhưng mà suốt thời gian qua, nó căn bản không hề ý thức được bản thân đã làm sai cái gì. Vẫn còn trăm phương ngàn kế chối bỏ trách nhiệm. Có cho các con thêm bao nhiêu thời gian, ba thấy cũng chỉ là giả chàng xe cát thôi. Ba, con tin tưởng Chi An, không làm là không làm. Con sẽ không để con trai con phải gánh tội thay đâu. Con nhất định sẽ tra ra chân tướng. Ba, con cũng tin con trai con. Với tính cách của nó không nhận tức là nó không làm.
Ta thấy là do các con chiều hư nó mới coi trời bằng dung. Được rồi, tùy các con thôi. Chậm nhất là 3 ngày nữa, ta sẽ phân chia xong tài sản. Đến lúc đó người ngoài nói ra nói vào, ta không bịt miệng họ được đâu. Các con tốt nhất là bà mang theo con trai mình về Hải Thành ngay đi. Đừng có quay lại đây nữa đấy. Chỉ cho 3 ngày thôi. Mẹ nói xem liệu bọn họ có điều tra được manh mối gì không? Chắc là không đâu nhỉ. Cái con nhóc đó, cho dù có dùng thuật pháp thì cũng chẳng ích gì. Yên tâm đi, không sao đâu. Hứa Thế An, anh vẫn chưa chết sao? Mẹ, người này là... Ta chính là cha ruột của con đây. Không cần phải lo lắng. Ta đã tiêu hủy toàn bộ bằng chứng rồi. Kể cả cái video mà hai mẹ con làm giả, ta cũng đã yểm bùa lên đó. Dù có mang đi giám định, cũng chẳng tìm ra sơ hở đâu. Bấy nhiêu năm nay anh đã đi đâu vậy? Em cứ tưởng anh mất rồi nên mới. Lúc đó ta bị trọng thương hôn mê bất tỉnh. Sau đó ta phải bế quan tu luyện. Xin lỗi em. Ta đã đến muộn rồi. Vậy đợi lấy được gia sản nhà họ Tạ, Thế An, anh hãy đưa mẹ con em cao chạy xa bay nhé. Được. Hai mẹ con nhất định phải chiếm được nhà họ Tạ. Mau quay lại thư phòng đi. Cái đám người trần mắt thịt nhà họ Tạ này lại luôn có thể gặp dữ hóa lành. Phú quý trường thọ qua bao đời, ta nhất định phải đào ra bí mật ẩn giấu bên trong, đoạt lại khí vận vốn thuộc về nhà họ Hứa của ta. Dì Tiêu, con khẳng định bà nội là bị Thẩm Cầm và Tạ Vân Lãng hãm hại. Chỉ là con không hiểu tại sao lần trước ở bệnh viện con đã giúp bà nội tạm thời tỉnh lại rồi, nhưng lại có kẻ cao tay ấn dùng tà thuật can thiệp, khiến con không thể trở tay kịp. Con nhất định sẽ tìm cách vạch trần bộ mặt thật của hai kẻ đó. Vãn Vãn à, dì Tiêu tin tưởng ở con. Chị Vãn Vãn, cái gì mà dùng tiền giải quyết được thì chị cứ bảo em đây không thiếu tiền, chị không phải lo đâu. Cái thằng nghịch tử này, nước sôi lửa bỏng thế này mà con còn cười được hả? Vãn Vãn, chú Tạ biết con tài phép cao cường, nhưng chúng ta vẫn cần phải có bằng chứng xác thực. Chú đang tính kế rồi, con cứ yên tâm đi ạ. Ngủ say thế nhỉ? Có phép thuật của chị rồi. Để xem tên khốn này còn chối đằng trời. Hôm nay em nhất định phải bắt hắn phun ra hết sự thật. Lát nữa chị làm phép xong, em nhớ quay video lại ngay đấy. Được. Chuẩn bị xong rồi. Được. Phù thông tâm thần, chân ngôn tất hiện. Nói mau. Sao hắn lại có tà thuật hộ thể? Cứ tưởng cô lợi hại thế nào, hóa ra chỉ là một nhóc con vắt mũi chưa sạch, chỉ biết múa may vài lá bùa trẻ con. Ngươi rốt cuộc là ai? Ngươi rốt cuộc là ai? Thiên địa thanh minh, tà thuật thoái tán. Chị Vãn Vãn, chị không sao chứ?
Chị không sao. Em cũng không sao. May mà có mang theo tam thanh chuông của sư phụ. Cũng không biết bọn họ mời ở đâu về. Tên đạo sĩ tà tu đó, hắn cũng có chút bản lĩnh đấy. Nhưng không sao. Xem gì đây? Em tiếp tục quay đi. Em chuẩn bị xong rồi. Bắt đầu đây. Cấp cấp như luật lệnh. Chân ngôn tất hiện. Nói. Ngươi là ai? Tôi là Tạ Dân Lãng. Bà nội, hôm đó anh và bà nội đã xảy ra chuyện gì? Bà ấy đã nghe được bí mật của tôi. Tôi và mẹ tôi đã cầu xin bà đừng nói cho ông nội biết, nhưng bà ấy cứ khăng khăng đòi nói. Trong lúc tình thế cấp bách tôi mới hét lên với bà. Ai ngờ bà ấy đập đầu vào cạnh cửa, máu chảy rất nhiều. Tôi sợ lắm. Nhưng tôi và mẹ đã khiêng bà đến từ đường, rồi dùng bài vị tạo ra vết thương giả, đổ tội cho thằng phế vật Tạ Chi An. Hai mẹ con này đúng là nhẫn tâm ngoài sức tưởng tượng. Không được, em phải đem video này cho ba xem. Kìa Minh Nguyệt, đừng vội. Video này rất có thể không được coi là bằng chứng đâu. Tại sao chứ? Tạ Dân Lãng trông đờ đẫn, thất thần thế kia, rất dễ bị cho là bị ép cung hoặc đe dọa. Họ chỉ cần nói là Vãn Vãn đã dùng thuật pháp khống chế, là chúng ta hết cách với họ. Đừng nản lòng, anh đã cho người đi điều tra rồi. Người làm ở nhà cổ hôm đó, có mấy người đã nhìn thấy hai mẹ con họ thần sắc lén lút, lo sợ. Chúng ta cứ lần theo manh mối này, nhất định sẽ tìm ra dấu vết để lại. À đúng rồi, đặc biệt là có dì Lý. Gần đây bà ấy đã xin nghỉ việc về quê rồi. Anh đã cho người đi tìm rồi. Dì Lý, lâu rồi không gặp. Cậu chủ, sao cậu lại ở đây? Dì Lý, sao dì lại đột ngột xin nghỉ việc thế? Con trai con dâu tôi sắp ra nước ngoài rồi. Tôi muốn quay về ở cùng chúng nó một thời gian. Là vậy sao? Sao cháu lại cứ tưởng là dì nhìn thấy cái gì đó nên bị người ta mua chuộc rồi chứ? Cậu chủ, sao có thể chứ? Tôi thì biết cái gì được chứ ạ? Phải không dì Lý? Sao cháu lại thấy dì Thẩm chuyển cho dì một khoản tiền thì con trai con dâu dì mới đi nước ngoài được nhỉ? Dì Lý, giao dịch giữa dì và bác gái cả, nếu để ba mẹ cháu biết được, hậu quả sẽ nghiêm trọng lắm đấy. Dì có muốn đến làm nhân chứng cho chúng cháu không? Tự dì chọn đi. Chị Giảng, chị nói xem bà ấy sẽ đến làm chứng cho chúng ta không? Bà ấy sẽ làm. Chị nhìn thấy trong thần thức của bà ấy, con trai con dâu bà ấy chê bà ấy đòi ít tiền quá. Vì tiền, bà ấy sẽ chịu đứng ra làm chứng thôi. Thế thì tốt rồi. Cuối cùng cũng vạch trần được tên khốn Tạ Dân Lãng đó rồi. Đi nhanh thôi. Mẹ ơi, dì Lý đã đồng ý làm chứng cho chúng ta chưa ạ? Bà ấy đồng ý rồi. Tuyệt quá. Nhưng ba con nói, con trai bà ấy đã đưa ra giấy khám sức khỏe của bà ấy. Trên đó ghi bà ấy bị lú lẫn tuổi già, nên bà ấy không đủ điều kiện để làm nhân chứng. Sao lại thế được? Trước đây con thấy bà ấy vẫn bình thường mà, đâu có gì lạ đâu. Đúng đấy, sao thế được chứ? Cái giấy khám đó không phải là đồ giả đấy chứ. Bà ấy đúng là không thể làm chứng được. Hôm qua lúc ba đi đón người bà ấy đã thần trí không tỉnh táo rồi. Đến con trai mình cũng chẳng nhận ra. Vậy anh định tính sao? Anh sẽ đi bàn bạc lại với ông cụ xem sao. Anh có thể không cần ra sản, nhưng ít nhất về mặt mũi, đừng phân chia rõ ràng quá. Đồn ra ngoài sẽ ảnh hưởng xấu đến danh tiếng của Chi An. Tạ Cẩn, em thấy anh căn bản là không tin tưởng con trai mình. Nếu không thì những bằng chứng mà Vãn Vãn tìm được, cái nào mà chẳng chứng minh được con trai anh trong sạch chứ? Sao anh lại không tin con trai chúng ta được chứ? Chỉ là những bằng chứng không có hiệu lực pháp luật này, nếu tung ra, ngược lại sẽ bị cắn ngược một cái. Mọi người vẫn sẽ bàn gia tán vào thôi. Vợ à, em nghe anh nói đã. Tôi không muốn nghe. Tiêu Minh Nguyệt, tôi không cần một xu gia sản nào của nhà họ Tạ các người. Tôi chỉ cần con trai tôi được trong sạch, không có hiệu lực pháp luật thì đã sao? Nói toạc ra, chỉ cần người đời không chỉ trỏ con trai tôi là được rồi. Anh cứ thích giả vợ thanh cao. Minh Nguyệt, Tạ Cẩn, tôi nói thẳng cho anh biết, nếu anh không đưa ra bằng chứng thằng cháu quý hóa của anh hãm hại con trai anh, thì tôi sẽ ly hôn với anh. Đi thôi.
Xem ra chỉ còn một cách cuối cùng. Gì cơ? Chúng ta thử lại lần nữa, để bà nội tỉnh lại. Chính miệng nói ra sự thật. Nhưng mà chúng ta đâu có vào được phòng bệnh. Hơn nữa chẳng phải chị nói, từ sau chuyện lần trước chị đã không thể sử dụng linh lực bình thường được nữa sao? Gọi quyền trợ giúp chứ sao? Đạo môn các chị liên lạc cũng dùng điện thoại hả? Em cứ tưởng là dùng pháp lực cơ. Có điện thoại tiện như thế, tội gì phải lãng phí linh lực. Giảng. Tìm di sư có việc gì thế? Ta vừa mới hít đất. 300 cái đấy nhé. Sư phụ, con bảo này, khoan đã. Linh lực của con sao lại hao tổn nhiều thế kia? Linh lực hao tổn ư? Hèn gì, chắc chắn là lần trước bị bọn Tạ Dân Lãng mời tên tà tu đạo sĩ về hại rồi. Tà tu đạo sĩ sao? Đúng vậy. Tuy Đồ Nhi không đối đầu trực diện với hắn, nhưng mà hắn đã 2 lần cắt ngang phép thuật của con đều cảm nhận được luồng sức mạnh đó, cực kỳ xung khắc với chúng ta. Được rồi, di sư biết rồi. Vậy con nhớ, mỗi ngày dành nhiều thời gian tu luyện, để sớm khôi phục linh lực nhé. Nhưng mà sư phụ ơi, gấp lắm rồi ạ. Ây ra, gấp cũng chẳng có tác dụng gì đâu. Cái thứ linh lực này ấy mà, nó hao rồi là hao luôn. Chỉ có thể từ từ hồi phục lại thôi. Trừ phi mượn dùng pháp khí lợi hại hơn. Ví dụ như hồ lô tím vàng của thần nữ. Lại là thần nữ. Con nghe còn chưa từng nghe qua. Pháp khí thần nữ gì đó, biết đi đâu mà tìm chứ. Sư phụ, còn đường tắt nào khác không ạ? Có thì cũng có đấy. Đó là dùng huyết trận mới có thể ứng trước linh lực của con. Nhưng mà chỉ là hậu quả của việc này khó mà gánh vác nổi đâu đấy. Tống Vãn Vãn, con muốn làm gì hả? Ta cảnh cáo con đấy nhé. Con tuyệt đối đừng có động tới huyết trận đó. Không thì sư phụ không tha đâu. Không có đâu. Sư phụ, con đi đây. Này Tống Vãn Vãn, ta đuổi con khỏi sư môn đấy. Thật chẳng ra thể thống gì. Không được, sư phụ phải đi tìm con bé. Chị Vãn Vãn, chị thu dọn đồ đạc làm gì thế? Bệnh viện chỉ còn 3 tiếng nữa thôi. Giờ chúng ta đi vẫn còn kịp. Cậu chủ, ông cụ Tạ đã dặn dò rồi, bất cứ ai cũng không được phép vào phòng bệnh. Tôi muốn vào thăm bà nội. Xong chưa vậy? Vậy tôi qua kia ngồi đợi một lát. Huyết di dẫn, hồn di quy, linh đài thanh minh, tỉnh. Thời hạn 3 ngày đã đến rồi. Điều tra đến đâu rồi? Ban đầu dựa vào chút manh mối đã tìm ra nhân chứng, nhưng người đó lại đột nhiên bị lẫn. Đã không còn bằng chứng nào khác. Thì cứ làm theo phương án trước đó đi. Chú em à, chị đã nói với chú từ sớm rồi. Chú có điều tra thế nào thì cũng chỉ có những bằng chứng đó thôi. Chú cứ thích làm to chuyện lên. Giờ thì cả cái thành phố này đều biết Chi An đã đập bị thương bà nội nó rồi. Chú xem chuyện này ầm ĩ chưa kìa. Hay là thế này đi, tối nay 2 người đưa Chi An về Hải Thành đi. Thời gian tới đừng đưa nó đến Kinh Thị nữa. Đúng đấy, lâu dần
sẽ chẳng còn ai nhớ đến nữa. Chuyện này tự nhiên sẽ qua thôi. Đến lúc đó cô chú lại đưa Chi An sang đây chơi. Chơi bao lâu cũng được. Bớt ở đó mà mèo khóc chuột đi. Con trai tôi tuyệt đối sẽ không làm hại bà nội của nó. Tiêu Minh Nguyệt, tôi sẽ điều tra đến khi các người lòi cái đuôi cáo ra mới thôi. Thím nói vậy là có ý gì? Tôi có ý gì chị không biết sao? Người có phải do Tạ Dân Lãng đập hay không? Trong lòng các người tự rõ. Tôi không cần một xu nào của nhà họ Tạ các người. Nhưng kẻ nào muốn ép con trai tôi phải gánh tội thay thì đừng hòng. Vợ à, em yên tâm, anh sẽ điều tra rõ ràng mà. Tạ Cẩn, tôi muốn ly hôn với anh. Tạ Cẩn, tôi muốn ly hôn với anh. Những bằng chứng mà anh không nỡ công bố, tôi sẽ tung ra cho cả cái mạng xã hội này biết. Họ Tạ các người không dung chứa được một đứa trẻ như Tạ Chi An. Được thôi, vậy thì nó sẽ đi theo tôi. Thưa ông chủ, nguy rồi, cô gái đi cùng tiểu cậu chủ đã lẻn vào phòng bệnh rồi. Không biết đang làm cái trò gì. Bên trong ánh sáng lóe lên dọa người lắm. Cậu chủ còn đang chặn cửa không cho ai vào. Cái gì? Mẹ, làm sao bây giờ? Đừng vội, mẹ sẽ bảo ba con qua đó ngay. Cái con danh đó chẳng làm nên trò trống gì đâu. Đi thôi. Chi An, con đang làm cái gì vậy? Lúc dầu sôi lửa bỏng thế này rồi nghe lời. Tránh ra đi. Tạ Chi An, con có biết mình đang làm gì không hả? Tránh ra ngay cho ông. Cút ra chỗ khác. Đợi thêm một lát nữa đi. Bà nội sắp tỉnh lại rồi. Đúng là hư đốn hết thuốc chữa. Con không biết phân biệt tốt xấu gì cả. Con bé đó sẽ hại chết bà nội con đấy. Ba, sao ba có thể nói như vậy chứ? Chúng con đều tin tưởng Giảng Giảng. Đúng đó ba, chúng con đều tin tưởng chị Giảng Giảng. Em à, đừng trách ba. Ba chỉ là đang sốt ruột quá thôi. Chi An, ba mẹ sẽ không làm phiền Giảng Giảng đâu. Con cho ba mẹ vào xe một chút đi. Không được. Bà nội tỉnh rồi. Mọi người vào đi ạ. Thục Nghi, cuối cùng mình cũng tỉnh rồi. Ôi trời, mẹ làm chúng con sợ chết khiếp. Có Vãn Vãn ở đây, mẹ không chết được đâu. Mẹ, rốt cuộc là ai đã hại mẹ ra nông nỗi này? Dân Lãng, nó không phải là con của A Chính. Chính mẹ con nó đã hại mẹ ra nông nỗi này. Cái gì cơ ạ? Bọn họ đang ở đâu? Mau đi tìm đi. Nhanh lên. Dân. Nhanh. Chị Vãn Vãn, chị giỏi quá đi mất. Cuối cùng chị cũng làm được rồi. Tuyệt quá. Chị Vãn Vãn. Giảng Giảng. Chị Vãn Vãn, chị sao thế này? Giảng Giảng. Giảng Giảng. Chị Vãn Vãn, chị tỉnh rồi. Chị làm em lo sốt gió. Chị hôn mê lâu lắm rồi đấy. Em còn tưởng chị không tỉnh lại được nữa chứ. Em đang định gọi điện cho Thiên Cơ đạo trưởng đây này. May mà em chưa báo cho sư phụ chị. Nếu không để ông ấy thấy chị bây giờ chẳng khác gì người thường, thì không biết ông ấy sẽ xử lý chị thế nào đâu. Xin lỗi chị Giảng Giảng. Tất cả là tại em. Trách em làm gì chứ? Có trách thì trách mấy kẻ xấu xa kia kìa. Chị chỉ cần chăm chỉ tu luyện rồi đi tìm cho ra món pháp khí bí ẩn mà sư phụ nói, thì sẽ sớm khôi phục lại thôi. Đã là bạn bè thì phải trọng nghĩa khí chứ. Là chị tự nguyện làm vậy mà. Đúng rồi. Bọn Tạ Vân Lãng sao rồi? Nhắc đến là thấy bực cả mình. Sau khi chị ngất đi, bà nội đã kể lại toàn bộ sự việc cho mọi người nghe rõ ràng cả rồi. Ông nội sẽ cho người báo cảnh sát ngay. Kết quả là dẫn để hai kẻ đó bỏ trốn mất. Em nghe người làm nói, hình như bọn họ bị ba ruột của Tạ Dân Lãng đưa đi mất rồi. Ba ruột của Tạ Dân Lãng á. Nghe đâu là ba người bọn họ biến mất trong chớp mắt. Bà giỏi thật đấy nhé. May mà ba xuất hiện kịp lúc ghê. Đây là đứa con trai mà cô dạy dỗ đấy à? Có một đứa phế vật cũng không xử lý xong, lại còn bắt tôi phải đi dọn dẹp tàn cuộc. Hứa Thế An, bao nhiêu năm nay tôi một thân một mình vất vả nuôi lớn con trai của ông. Đến giờ ông lại quay sang trách móc tôi sao?
Ông muốn đuổi tôi đi à? Cho bà hai sự lựa chọn. Cầm vé tàu trốn ra nước ngoài. Đi. Đi khuất mắt tôi ngay. Đi ngay cho tôi. Đi. Tôi đi. Tôi đi ngay đây. Cút. Thu dọn đồ đạc, theo ta về Hải Thành. Ba, đi Hải Thành làm gì? Không phải việc của con. Đừng hỏi. Minh Nguyệt, Minh Nguyệt, em đợi anh với. Dì Tiêu, dì định về Hải Thành một mình sao? Mẹ ơi, mẹ không cần con nữa ạ. Minh Nguyệt, anh biết, trước đây đều tại anh quá tin tưởng bọn họ, không muốn cạch mặt với bọn họ, không đặt cảm nhận của mọi người lên hàng đầu. Anh biết sai rồi mà. Với lại, em về đó một mình thì ai ký đơn ly hôn cho em chứ? Tạ Cẩn, anh định giở trò vô lại với em đấy à? Kìa bà xã, anh biết lỗi rồi mà. Hai đứa nói đỡ cho ba một câu đi chứ. Mẹ ơi, mẹ đừng đi mà. Dì Tiêu, dì ở lại đi mà. Muốn ly hôn cũng được thôi, muốn ly hôn cũng được. Nhưng con cái thì chia đôi. Phản giảng theo anh. Ba không cần con nữa sao? Thằng khờ này. Con không muốn xa dì Tiêu đâu. Cũng không muốn xa Tạ Chi An nữa. Mẹ à, mẹ cũng đâu muốn chị giảng giảng đi đâu đúng không? Cả nhà mình đừng chia lìa có được không ạ? Bà xã à? Được rồi, ba con đừng có diễn nữa. Không ly hôn nữa là được chứ gì. Bà xã, thế mới phải đạo chứ. Cả nhà mình tề tựu đông đủ vui biết bao nhiêu. Nhưng lần sau anh mà còn chọc em giận thì coi chừng em đấy. Anh xin thề sẽ không bao giờ tái phạm sai lầm này nữa. Anh chắc chắn sẽ đặt cảm nhận của từng thành viên trong nhà lên trên hết. Hai cái đứa này, đừng có cười trộm nữa. Ngày mai bà nội sẽ về nhà tĩnh dưỡng. Ngày kia chúng ta sẽ về Hải Thành. Hai đứa liệu mà tiếp tục sám hối đi. Phạt đứng. Cuối cùng cũng được về nhà rồi. Sao ba mãi vẫn chưa đến thế ạ? Con trai em đâu? Sao không đi cùng em sang đây? Vừa nãy anh gọi nó trong nhà vệ sinh không thấy ai thưa. Em tưởng nó theo em rồi. Cái thằng này chạy đi đâu rồi không biết. Sao thế? Tắt máy rồi. Không phải bị mẹ mình bắt cóc rồi chứ? Dì Tiêu, chú Tạ, chúng ta chia nhau ra tìm. Đi thôi. Chi An, Chi An, Chi An, Chi An, tỉnh dậy đi. Chi An, Chi An, chuyện gì thế này? Rốt cuộc là bị làm sao? Sao phản giảng vẫn chưa ra? Giảng, Chi An rốt cuộc gặp vấn đề gì thế? Con cũng có cùng chẩn đoán với bác sĩ. Gọi nó.
nó cũng không thưa. Có khả năng Chi An chỉ là buồn ngủ quá thôi. Vậy cứ để em nó ngủ đi ạ. Chắc là vất vả lắm mới về được nơi quen thuộc, nên em nó chỉ muốn ngủ một giấc thật ngon thôi. Vãn vãn cũng vất vả cả ngày rồi. Đi thôi, chúng ta đi ăn chút gì đó. Anh đây thắng rồi. Tạ Chi An, nhường cái này cho em đi. Mơ đi cưng, mạng này là của em. Tạ Chi An, sao em không ở trong phòng mà chơi game hả? Lát nữa để dì Tiêu nhìn thấy em biến cái phòng khách thành thế này là em toan đấy. Phòng khách có loa xịn chơi game mới sướng chứ. Chị tránh ra coi. Nhanh nhanh, tránh ra, tránh ra. Tạ Chi An, cậu có chị gái từ bao giờ thế? Là mẹ tôi, lên đạo quán nhận nuôi đấy. Tôi còn tưởng là họ hàng nhà cậu. Đây có phải nhà bả đâu, mà còn quản cậu chơi game. Quản rộng thật đấy. Cậu ăn nói với chị Vãn của tôi kiểu gì đấy hả? Chị Vãn, chị có muốn chơi cùng không? Chị có ăn gì không? Không ăn. Nhớ làm bài tập về nhà hôm nay đấy nhé. Sắp khai giảng đến nơi rồi. Rõ, tuân lệnh, thưa chỉ huy. Đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Tạ Chi An, đúng là vừa hết đau đã quên sẹo. Chứng nào tật nấy. Vãn Vãn, sư phụ, đồ nhi ngoan. Cuộc sống dưới núi thế nào rồi? Ăn ngon mặc đẹp chứ? Đẹp không sư phụ? Chỉ là không có sư phụ ở bên, con nhớ người lắm lắm ấy. Thế thì tốt. Có điều lần trước di sư thấy linh lực của con bị hao tổn nghiêm trọng quá, nên đã đặc biệt tìm cho con một cái pháp khí thích hợp cho con tu luyện. Con mau chóng quay về đi để bổ sung lại linh lực của con chứ. Sư phụ, người đối với con tốt thật đấy. Khi nào con về? Ta đi đón con. Nếu sư phụ biết hiện giờ con chỉ còn 2 thành linh lực, chắc chắn sẽ bắt con bế quan tu luyện. E là 1 năm nửa năm cũng không xuống núi được. Con phải từ biệt dì Tiêu và mọi người đàng hoàng. Vậy sư phụ, ngày mai người hãy đến đón con nhé. Được đưa oxy. Đã đến. Cái nhà này lâu như vậy rồi. Dì Tiêu và chú Tạ đã tặng cho mình bao nhiêu là quà. Trước khi đi mình cũng phải tặng quà cho họ. Tặng gì thì tốt nhỉ? Có rồi. Xem ra thật sự phải quay về bế quan tu luyện một phen đàng hoàng rồi. Em xem Chi An bây giờ này, hiểu chuyện biết bao, ngày càng nghe lời rồi. Ba xem con viết đúng chưa ạ? Tính đúng rồi, thông minh quá. Vậy ngày mai con có được đi sở thú không ạ? Được chứ, ba đồng ý với con. Được rồi. Vãn Vãn à, ngày kia dì Tiêu sẽ đưa con đến trường của Chi An làm thủ tục nhập học nhé. Dì Tiêu, con có chuyện này muốn nói với mọi người. Ngày mai con phải về đạo quán rồi. Ngày mai con phải về đạo quán rồi. Vãn Vãn, sao tự nhiên lại muốn về đạo quán thế? Có phải Chi An bắt nạt con không? Nói cho chú biết, chú Tạ xử lý nó giúp con. Đúng đấy, dì Tiêu sớm đã coi con như con gái ruột rồi. Con đừng vì thằng nhóc thối đó mà bỏ mặc mọi người về đạo quán nhé. Ba mẹ, sao con dám bắt nạt chị Vãn chứ? Chị Vãn, chị đừng đi mà. Sau này em sẽ không qua loa với chị nữa đâu. Chú Tạ, dì Tiêu, chị An không bắt nạt con đâu. Là do vấn đề sức khỏe của con, cần phải về đạo quán tu luyện một thời gian. Vấn đề sức khỏe? Có phải là lần trước lúc chúng ta về nhà cũ, lúc chị giúp bà nội hồi phục đã bị thương không?
Giảng giảng, hay là ngày mai dì và chú đưa con về đạo quán nhé. Dạ không cần đâu dì Tiêu, sư phụ nói người sẽ đến đón con. Con còn muốn tận tay tặng quà cho dì Tiêu và mọi người. Giảng giảng. Giảng giảng. Bây giờ con phải đi luôn sao? Đây là dì Tiêu đặc biệt mua món mà con và đạo trưởng thích ăn đấy. Còn đây là chú Tạ chuẩn bị quần áo mùa đông cho con. Lúc ngồi thiền đừng để bị lạnh nhé. Đây là em dùng tiền tiêu vặt mua sách ngoại khóa mà chị thích đọc này. Giảng giảng, sau khi về nhớ chăm sóc bản thân cho tốt nhé, biết chưa? Đây là chuỗi hạt con tự tay sâu. Bên trong đã được truyền linh lực của con, có thể cản tai ương, hộ thân. Cảm ơn chị. Tạ Chi An, dì Tiêu, chú Tạ. Sư phụ con chắc sắp đến rồi. Con đi trước đây. Người đưa con cái này làm gì? Con tưởng con cả ngày che che giấu giấu. Là vi sư không nhìn ra sao? Linh lực của con chỉ còn lại 2 thành so với trước kia thôi. Món đồ này là vi sư vất vả lắm mới tìm được cho con đấy. Sư phụ, sao con cảm giác pháp khí này còn lợi hại hơn chuông tam thanh của con nữa? Chuông tam thanh của ta là bị con cầm đi mà. Ta còn tưởng ta lại làm mất món gì rồi chứ. Món đó con dùng cũng như không khớp với linh lực của con. Tương truyền, đây chính là pháp khí của thần nữ. Đạo quán chúng ta tổng cộng có 1 đôi. Một chiếc khác không biết đã bị ai lấy mất rồi. Sư phụ niệm tình, linh lực trước đây của con khá cường thịnh. Có lẽ món đồ này có thể giúp con nhanh chóng khôi phục linh lực. Được rồi, mau đi bế quan tu luyện, sớm ngày khôi phục lại dáng vẻ trước kia. Sớm ngày khôi phục lại dáng vẻ trước kia. Vâng, thưa sư phụ. Lão tổ nói Vãn Vãn là thần nữ chuyển thế. Ngoài việc thiên phú dị bẩm, nghịch ngợm phá phách thì chẳng có điểm nào giống cả. Là lão tổ nhìn nhầm hay là đạo hạnh của ta chưa đủ? Chắc là ta. Không đúng, chắc là lão tổ. Già rồi. Thần nữ đã đi rồi. Nhà họ Tạ à, nhà họ Tạ. Món nợ các người nợ nhà họ hứa chúng tôi nhất định phải lấy lại. Nhà họ Tạ à, nhà họ Tạ. Chỉ vì tổ tiên các người cứu thần nữ một mạng, cho nên mỗi lần cô ta chuyển kiếp đều sẽ giúp các người hóa nguy thành an. Thậm chí khí thế thịnh vượng đến mức những kẻ cạnh tranh với các người đều phải nhường đường cho các người. Rốt cuộc là tại sao? Giờ đây không còn sự che chở của thần nữ này nữa. Vận thế của nhà họ Tạ này cũng lụi bại hoàn toàn. Ta khổ sở tu luyện tu vi mấy kiếp này chính là vì ngày hôm nay nhà họ Tạ các người nợ nhà họ hứa chúng tôi, vào ngày hôm nay nhất định phải lấy lại.
Chi An, Chi An. Tạ Chi An. Tạ Chi An. Gì đấy ạ? Vãn Vãn không ở đây, con lại bắt đầu nghịch ngợm rồi đúng không? Đi ăn cơm đi. Dân. Chi An, Chi An. Chi An. Chi An sao thế này? Chi An. Con sao thế này? Chi An, Chi An. Người đâu? Mau tới đây, anh ơi. Chi An bị làm sao thế này? Chi An, Chi An. Minh Nguyệt, tình hình của Chi An rốt cuộc là thế nào? Tình hình không khả quan. Ngay cả chuyên gia nước ngoài mời về cũng nói rằng nội tạng của thằng bé đang suy kiệt không ngừng. Chồng ơi, sao lại ra nông nổi này? Rõ ràng 3 ngày trước con vẫn còn khỏe mạnh mà. Không sao đâu. Anh nhất định sẽ nghĩ cách chữa khỏi cho con. Có việc gì? Tạ tổng, 2 hôm trước, người khách hàng khiếu nại sản phẩm ai mới nhất của chúng ta nghi ngờ xâm phạm quyền riêng tư ấy, vừa mở livestream tố cáo chúng ta còn lấy tính mạng ra để uy hiếp. Cái gì? Phát ngôn của hắn đã bùng nổ rồi. Trên các nền tảng mạng xã hội, hàng loạt tài khoản marketing đang hùa vào tạo sóng, lên bài công kích thương hiệu của chúng ta. Hot search bùng nổ rồi. Dư luận đều đang chỉ mũi dùi vào chúng ta. Giá cổ phiếu đang lao dốc. Thông báo các cấp lãnh đạo họp khẩn. Tôi đến công ty ngay. Chồng à. Không sao. Trên đời này có nhiều đội ngũ y tế hàng đầu như vậy. Đội này không được thì mình đổi đội khác. Kiểu gì cũng sẽ có cách thôi. Công ty có chút việc gấp. Anh phải qua đó một chuyến. Em ở lại nghỉ ngơi. Đã bảo rồi, mấy lão tư bản này chẳng có tên nào tốt đẹp cả. Suốt ngày chỉ biết marketing làm màu. Lần này thì lật xe thật rồi nhé. Nạn nhân nhìn qua vẫn chỉ là một đứa trẻ. Thế mà những cái gọi là quyền riêng tư bị làm lộ hết ra. Tinh thần đều bị tổn hại nghiêm trọng. Lão tổng công ty này nhà không có con cái à? Lại còn định diệm hot search. Đúng là tôi biết. Ông chủ công ty này là Tạ Cẩn. Tôi mong cả nhà bọn họ sẽ sụp đổ trước tiên. Ông trời ơi! Ông rốt cuộc muốn làm gì? Có chuyện gì thì không thể nhắm vào một mình tôi sao? Bà Tiêu chỉ là do quá sốc nên ngất đi. Nhưng khi chụp CT não, chúng tôi phát hiện một khối u. Suy tim cấp tính, chuẩn bị CP giờ ngay lập tức. Chi An. Đồ Nhi, mới có nửa tháng mà con đã bế quan tu luyện xong rồi sao? Đồ Nhi, mới có nửa tháng mà con đã bế quan tu luyện xong rồi sao? Sư phụ, con cảm thấy con đã hoàn toàn bình phục rồi. Thậm chí còn cảm thấy lợi hại hơn cả lúc chưa xuống núi. Chỉ là mái tóc này, con cũng không biết tại sao lại thế. Có một hôm lúc con đang giận công thì đột nhiên cơ thể tự biến đổi. Không sao, không sao đâu. Quả nhiên tốt hơn trước kia nhiều lắm. Chỉ là tóc tai của con trông sai sai thế nào ấy. Mà thôi kệ đi. Trẻ con mà thì phải có dáng vẻ của trẻ con chứ. Không thì người ta lại bảo con đua đòi co SX Play sớm quá. Thế là không tốt đâu. Ảnh hưởng đến việc học đấy. Xem ra lão tổ không nói bừa. Tốc độ hồi phục của con bé này đúng thật là thần nữ chuyển thế. Vậy sư phụ ơi,
Con có thể xuống núi đi thăm dì Tiêu và mọi người được không ạ? Đi đi, đi đi. Quả nhiên là con gái lớn không giữ được trong nhà mà. Thôi bỏ đi. Ai bảo nó là thần nữ chuyển thế chứ? Có ai làm gì được nó đâu cơ chứ. Đồ Nhi ngoan à, con cứ xuống núi đi, cảm nhận hỉ nộ ái ố của trốn nhân gian này đi. Quán gà rán hả? Cho tôi 2 suất gà rán nhé. Này, cho nhiều tương cà vào đấy nhé. À, dạo này có ra món gì mới không thế? Được rồi. Chốt đơn. Cuối cùng cũng về đến nhà rồi. Tạ Chi An sao rồi? Tạ Chi An. Tạ Chi An. Sao lại thế này? Sao chỉ còn 1 tuần dương thọ? Dì Tiêu và chú Tạ sao cũng chỉ còn lại nửa năm sinh mệnh thế này? Nửa tháng qua rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Giảng, con về rồi chú Tạ. Mọi người rốt cuộc bị sao vậy? Nửa tháng trước, sau khi con đi, Chi An bắt đầu đau đầu rồi thổ huyết. Con sao thế này? Chi An, người đâu? Người đâu? Anh ơi! Ngay cả chuyên gia nước ngoài cũng nói nội tạng của thằng bé vẫn đang không ngừng suy kiệt. Sự việc là như vậy đó. Nói cách khác, chỉ trong một đêm, Tạ Chi An suýt nữa thì không cứu được. Dì Tiêu thì phát hiện có khối u ác tính. Chú Tạ, doanh nghiệp của chú cũng đứng trước bờ vực phá sản. Đúng vậy. Có điều bất thường. Chú Tạ, thời điểm xảy ra những chuyện này quá trùng hợp rồi. Chuyện này giống như một loại trận pháp nào đó trong tà thuật hơn. Ý con là có kẻ đang cố tình hại nhà ta sao? Ý con là có kẻ đang cố tình hại nhà ta sao? Chú Tạ, chuỗi hạt con đưa cho mọi người đâu rồi? Của Chi An đã đứt ngay sau khi em ấy ngất xỉu. Của dì Tiêu sau khi có kết quả kiểm tra cũng đứt rồi. Phải rồi. Của chú thì vẫn nguyên vẹn. Quả nhiên có vấn đề. Tà khí trong chuỗi hạt sắp ăn mòn xong rồi. Chú Tạ, con đi kiểm tra một chút. Giảng. Vãn Giảng sao rồi? Có phải có kẻ cố tình muốn hãm hại nhà họ Tạ chúng ta không? Không sai. Hơn nữa còn là một loại trận pháp rất lợi hại. Vậy Vãn, con có cách nào giúp chú Tạ phá giải trận pháp này không? Đến con cũng không có cách nào sao? Chú Tạ, chỉ cần con tìm được trận nhãn là có thể phá giải. Nhưng hiện tại con vẫn chưa tìm thấy. Chú Tạ, chú và Chi An cùng dì Tiêu uống đan dược trong này đi, chắc chắn sẽ hồi phục được phần nào. Đợi con tìm ra trận nhãn, phá vỡ trận pháp, mọi người sẽ hoàn toàn bình phục. Cảm ơn Vãn Giảng. Vậy chú lên lầu trước đây. Không ổn. Hóa ra ngươi ở đây. Tiểu thần nữ, tại sao ngươi lại quay về? Nếu ngươi chịu đi theo ta, ta đã để ngươi sống sung sướng rồi. Đúng là bên không nhẹ. Bớt nói nhảm đi.
Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Hóa ra Trận Nhãn nằm ngay trong cái hồ lô này. Tống Vãn Vãn, cái kim ngọc hồ lô này của ta và cái của ngươi là một cặp đấy. Nếu ngươi phá hủy nó, năng lượng của huyết sát trận sẽ phản vệ toàn bộ lên người ngươi. Ta khuyên ngươi đừng vì mấy người nhà họ Tạ này mà động thủ với ta. Không đời nào. Quả nhiên là thần nữ chuyển thế. Quả nhiên là thần nữ chuyển thế. Ta có phải thần nữ chuyển thế hay không, ta không biết. Nhưng ngươi đúng là kẻ lục thân bất nhận, cướp đoạt mệnh số của người khác. Chỉ là con chuột cống chui lủi giữa nhân gian. Chỉ dựa vào ngươi mà cũng đòi trả thù nhà họ Tạ sao? Ta muốn cả nhà họ Tạ các ngươi phải chôn cùng nhà họ Hứa chúng ta. Năm xưa nhà họ Hứa ta cũng là phú hộ một phương. Chỉ vì nhà họ Tạ các ngươi giữa đường cứu được một y nữ sắp chết, mà y nữ đó chính là thần nữ chuyển thế. Về sau vận thế của nhà họ Tạ các ngươi mới như diều gặp gió. Nhà họ Hứa vốn dĩ phải phi hoàng đằng đạc, lại xui xẻo đủ đường, cuối cùng dẫn đến gia đạo sa sút. Ngươi nói sằng bậy. Rõ ràng là các người lén lút giở trò xấu, bị phản vệ. Còn cả tổ tông bao đời nhà họ Hứa các người, đời sau ác hơn đời trước. Việc phạm pháp không chừa một việc nào. Đây đều là các người tự làm tự chịu. Câm miệng. Chính vì các người, hôm nay ta sẽ khiến nhà họ Tạ các người và cả thần nữ chuyển thế là ngươi tiếp mạng cho ta, đoạt thiên mệnh của ngươi, nối lại tàn đăng của ta. Tạ Chi An, sao em lại đỡ đòn phản vệ thay chị? Chị Giảng, em sẽ không để chị bị thương nữa đâu. Được lắm, đến đúng lúc lắm. Ta vừa hay tóm gọn một mẻ. Tìm chết. Kẻ nào dám làm hại đồ nhi của ta? Sư phụ. Lão đạo sĩ thối, ngươi chán sống rồi à? Đồ nhi, 3 trận. Hấp hồn trưởng, thanh dân kiếm. Chị Giảng, chắc em không xong rồi. Chắc em không xong rồi. Sau này chị Giảng chính là con gái ruột của ba mẹ. Ba mẹ hãy chăm sóc tốt cho chị Giảng. Đừng buồn, mẹ không cho phép con nói như vậy. Giảng Giảng, con nhất định có cách mà. Con cứu chị An đi, cứu con trai Chu mới. Tạ Chi An, chị sẽ không để em chết đâu. Sư phụ nói hiện giờ chị rất mạnh, không ai có thể làm gì được chị. Chị nhất định sẽ cứu sống em. Đồ nhi, phụ thân quyết.
Chị Giảng. Chi An. Tạ Chi An. Hôm nay là ngày đầu tiên khai giảng, Vãn Giảng dậy chưa? Dậy sớm rồi, đang học bài buổi sáng đấy. Cũng không biết Vãn Giảng có thích nghi được với cuộc sống ở trường không nữa. Nếu có Tạ Chi An ở bên cạnh thì em đâu cần lo lắng mấy chuyện này. Không sao đâu, chẳng phải chỉ cách nhau một tầng lầu thôi sao? Hơn nữa, với thực lực của Vãn Giảng còn sợ con bé bị bắt nạt sao? Tạ Chi An, em dám lấy vở tập viết của chị để viết tên em hả? Chị là học sinh chuyển trường, đâu có cần làm bài tập. Cho em mượn một chút thì có sao đâu. Không được, ai bảo em tự mình không chịu viết. À, chị đừng niệm chú mà. Em nói cho chị biết, em đã cùng ông đạo trưởng đùi gà kia bái sư rồi. Chị mà còn niệm chú nữa là em cũng oánh chị đấy. Em dám à? Thật hy vọng hai đứa nó có thể cứ như thế này mà lớn lên. Nhất định sẽ như vậy. Đúng rồi, thằng bé bái sư lúc nào thế?